Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cái món bánh pía nhân đậu xanh nha, cùng với sầu riêng và trứng muối. Lớp bột thì mềm, xốp, dẻo, bên trong thì nhân rất là hấp dẫn luôn. Làm không có khó đâu các bạn, nhìn hấp dẫn quá ha. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh pía ngon này nè. Phần nguyên liệu đầu tiên thì mình dùng ở đây là 200g bột mì đa dụng ha, 30g bột năng, 50g đường, chút muối, 50g mỡ heo, 100ml nước. Rồi bây giờ sẽ cho hết 3 muỗng canh đường vô trong thau. Tiếp theo mình cho muối vô nha, 50g mỡ heo, cho vô hết. Tiếp tục là nước nè, trộn sơ cái nha. Bánh pía thì các bạn làm bằng cái nước mỡ nó sẽ ngon hơn so với mình làm dầu ăn, nhưng mà nếu không có thì thay dầu ăn cũng được. Tiếp theo là mình cho 3 muỗng canh bột năng vô. Bột năng giúp cho cái vỏ bột của mình nó mềm dẻo. Bột mì đa dụng thì các bạn dùng loại nào cũng được nha. Mình cho vô hết rồi cái mình trộn đều lên. Thì mình dùng công thức này là 230g bột với 100ml nước và 50g mỡ heo. Trộn tất cả thì mình thấy bột của mình nó sẽ dẻo mịn và nó không có bị khô nha. Rồi bây giờ các bạn đậy để 5 phút. Bột ruột ở đây thì mình có 100g bột mì đa dụng, 40g nước mỡ heo. Cũng cho hết 2 loại vô rồi cái mình trộn đều Cái phần bột ruột này thì nó đơn giản. Nếu như mà thiếu có hơi khô thì các bạn cho một chút mỡ nữa. Trộn đều xong thì mình thấy nó dẻo mịn vậy nè, mình cũng đậy lại để qua một bên. Quay trở lại cái phần bột áo. Bây giờ các bạn mở nó ra, mình sẽ nhồi sơn cái cho cái phần da bột ở bên ngoài nó láng mịn. Các sợi protein ở trong bột nó co giãn thì bột của mình nó sẽ mịn lắm. Mình không có cần phải nhồi nhiều nha, mình chỉ cần gập bột chừng 10 lần thôi. Rồi đậy kín để nửa tiếng đồng hồ. Ở đây là 10 cái lòng đỏ trứng muối nè, mình có chia sẻ cái cách làm rồi thì các bạn có thể xem thêm, mình để đường link ở phần mô tả nha. Rồi cái cho dầu mè vô. Mình rửa sạch rồi cho dầu mè vô thì các bạn trộn đều lên, giúp cho nó thơm cái trứng và nó bóng hơn. Sẽ đem đi hấp 5 phút hoặc là các bạn nướng 5 phút cho cái lòng đỏ này nó chín Để làm phần nhân thì mình có ở đây sầu riêng nha. Sầu riêng thì các bạn dùng khoảng 2 cho đến 3 múi. Thì mình tán ra mình lấy cái phần thịt cho nó nhuyễn nhuyễn. Sẽ cho hết cái phần sầu riêng vào trong chảo, các bạn sên sơ để cho phần nhân của mình nó trong Mình sẽ thêm vào trong này muỗng canh đường. Rồi bắt lên trên bếp nha. Mình để lửa nhỏ vừa, các bạn sên chút thôi, khoảng 3 phút để cho đường nó tan ra hết, ngấm vào sầu riêng thì mình thấy cái phần sầu riêng của mình nó sẽ trong hơn Vậy là được rồi, không có cần sên nhiều nó bị khô. Đây là nhân đậu xanh, mình đã chia sẻ cách làm rồi, các bạn cũng có thể xem thêm video, đường link mình để ở phần mô tả. Làm sẵn mình để vào tủ đông, khi nào dùng các bạn chỉ cần cho vào trong chảo mình hâm nóng là nó dẻo ngon Mình sẽ vo viên ra để qua một bên nha. Phần nhân mình vo sơ xong thì bây giờ các bạn vo lại cho nó đẹp nha. Rồi cái mình tán ra cho nó dẹp dẹp. Sẽ múc cái phần sầu riêng cho vào giữa. Các bạn làm vậy khi mà mình cắt bánh ra, cái bánh của mình nó sẽ đều nhân và đều sầu riêng, nhìn nó cũng bắt mắt hơn. Cuối cùng là cái lòng đỏ trứng nè, cho lên trên rồi túm lại. Mỗi một viên nhân là 100g nha. Mình làm cái bánh 150g. Cũng làm lần lượt tương tự vậy đó. Cái phần bột sau khi để nửa tiếng, bây giờ các bạn sẽ lấy nó ra. Bây giờ bắt đầu mình chia bột. Phần bột này mình sẽ chia ra làm 10 cái bánh. Cho nên là các bạn có thể cân cho chính xác hoặc là mình chia đều cũng được nha. Mình lẫn ở bên ngoài vô cho nó láng mịn thì chút mình gói vô nó dễ, nhìn cái bánh nó cũng ngon. Lẫn hết 10 cái viên bột rồi để qua một bên. Cái phần bột ruột cũng vậy luôn nha, mình cũng lấy ra. Các bạn lăn ra cho nó hơi láng láng một chút rồi cái mình chia. Cũng chia ra 10 cái viên bột. Thì 2 phần bột áo, 1 phần bột ruột qua tròn lần lượt rồi cũng để qua một bên.
Xong hết rồi thì mình sẽ lấy cái viên bột áo, các bạn sẽ cán cho nó mỏng ra, cán sơ sơ thôi để mình gói cái bột ruột á. Sẽ cho cái bột ruột vào trong, các bạn nhớ mình túm nó lại nha, đừng có cho nó ló cái bột ruột ra ngoài, thì chút nữa mình cán nó dễ bị lòi bột á, nó rách bột, không có được đẹp. Làm xong hết thì cái viên bột đầu tiên các bạn sẽ lấy ra mình cán mỏng qua một lần, rồi á, các bạn sẽ lật bề nó trở lại ha, mình cán một cái nữa rồi cuộn nó lại nè. Đây là cái bước giúp cho nó có lớp á, đè dẹp, cán mỏng ra. Mình thấy làm kiểu này á, là đơn giản nhất luôn, cái phần bột ruột nó sẽ không có bị rách ra bên ngoài. Rồi để qua bên ha. Rồi bây giờ các bạn đậy kính, mình chờ 10 phút cho nó nở. Đây là cái màu thực phẩm, mình lấy cái miếng giấy thấm vô một chút nữa mình sẽ in cái mặt bánh á. Quay trở lại cái phần bột, cái viên bột nào nãy các bạn cán trước á, thì mình lấy ra mình làm đầu tiên ha, đè dẹp xuống, rồi cái mình cán mỏng từ từ ra, cán nhẹ nhàng cho nó đừng có bị rách bột. Xong rồi á, mình sẽ cho cái viên nhân vô. Nhân này á, nếu mà làm cái bánh bía các bạn đừng có làm cho nhân khô quá nha, làm ướt ướt thì ra cái bánh bía nó mới ngon. Còn làm nhân khô giống như mình làm bánh trung thu á, là ra bánh bía nó sẽ không được ngon. Túm các cái mép bột cho nó chặt lại, để cho khi mình nướng nó không có bị bung cái mép. Làm cho cái phần này nó kỹ một chút ha. Rồi vậy là xong rồi đó. Lật về trở lại thì các bạn chỉnh sửa nó cho nó tròn lại. Bánh đầu tiên các bạn sẽ in cái hoa văn lên trên mặt liền, tại vì nó còn ướt á, nó sẽ thấm đẹp. In nó thì đè xuống một chút. Mình làm lần lượt cho đến hết 10 cái bánh. Mỗi một cái bánh á, thì các bạn lót ở bên dưới cái miếng giấy nến nè, để chút mình nướng á, nó không có bị dính. Nhìn cái bánh thấy cưng quá, tròn quay à, có cái bông hoa ở trên nữa. Rồi bây giờ sẽ đem nướng. Mình nướng bằng cái nồi chiên không dầu, thì một lần mình nướng 5 bánh. Nướng một lần trước rồi chút mình nướng tiếp lần 2. Nướng lần đầu tiên thì mình sẽ nướng 180 độ trong vòng 15 phút. Tiếp theo là mình chuẩn bị một cái lòng đỏ trứng gà, mình thêm chút nước, khuấy đều lên để cho nó loãng bớt á. Bánh sau khi nướng lần 1 thì bây giờ các bạn thấy cái vỏ bột nó đục hơn là nó chín rồi đó. Mình sẽ lấy nó ra nha. Nó đục hơn nè, còn lúc mà nó còn sống thì nó trong. Sẽ quét cái mặt trứng lên. Rồi ở trong thời gian quét trứng thì các bạn nướng tiếp 5 cái bánh còn lại. Mình quét một lớp mỏng xung quanh hết luôn ha. Rồi anh muốn cho nó đậm hơn thì quét một lớp, xong cái hồi các bạn quay trở lại mình quét thêm một lớp nữa là cái màu nó sẽ đậm. Mình sẽ cho vào trong lò nướng, mình nướng tiếp lần 2 ha. Lần 2 thì 160 độ trong vòng 10 phút. Thúc 2 lần nướng thì cho vào trong chảo nướng thêm 5 phút nữa cho cái đế bánh nó vàng đều. Bánh mình đã nướng xong 10 cái bánh. Nhìn rất là hấp dẫn luôn á. Bánh nó nướng xong thì các bạn để một ngày thì bánh của mình nó sẽ mềm hơn, cái vỏ bột nó sẽ tách lớp dễ dàng hơn nha. Còn mới nướng ra là nó giòn á. Bây giờ mình sẽ cắt cho các bạn xem. Bánh này là mình để được một ngày đó. Cái vỏ bột của mình nó sẽ mềm dẻo rồi đó. Các bạn để 2 ngày là nó bung lớp ra rất là đều luôn. Wow, hấp dẫn quá nè. Bánh tách lớp, bên trong thì nhân cũng đều, ẩm mềm. Có cái trứng muối ở giữa nữa, nhìn bắt mắt và hấp dẫn. Bánh bía đậu xanh sầu riêng, một món bánh bía truyền thống, không thể thiếu trong cái dịp Tết Trung Thu này. Thì mình thấy cách làm đơn giản, không có cần lò nướng. Mình chỉ cần cái lò chiên thôi là đã có bánh ngon thưởng thức rồi. Ngoài lò chiên, các bạn cũng có thể nướng bằng chảo cũng ngon luôn á. Các bạn thấy tách lớp dễ dàng ha. Cái lớp rất là mỏng luôn, mềm. Nếu mà các bạn làm bằng dầu ăn á, thì phải để 2 ngày bánh nó mới tách lớp.
Còn á, mình làm bằng mỡ heo á thì chỉ cần để 1 ngày thôi là cái vỏ bột nó sẽ tách tự nhiên. Và đối với mỡ á, thì thấy á, cái vỏ bột của mình nó sẽ mềm và nó béo ngon hơn so với dầu ăn. Mình cũng đã có video chia sẻ với dầu ăn rồi, thì mình thấy với mỡ heo thì nó ngon hơn. Và để bảo quản bánh, các bạn cho vào cái hộp mũ có cái gói hút ẩm á, thì mình bảo quản được lâu và để được khoảng 2 tuần lễ nha. Nếu mà các bạn muốn bảo quản lâu hơn thì mình cho vào ngăn mát tủ lạnh thì mình để được 3 tuần, còn ở bên ngoài thì khoảng 2 tuần. Bây giờ thì chúc các bạn ngon miệng với món bánh pía truyền thống này. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ I Love Trà Vinh và để xem các video miễn phí ủng hộ kênh mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.